chú mới đi công tác có một tuần mà thấy con đẹp. Mới đi công tác có một tuần thôi mà nhớ nó rồi à? Không có, anh nhớ em thôi mà. Hồi nãy anh về á, anh kêu em quá trời luôn mà em đi đâu vậy? Tôi đi gọi đầu mới về. Đó, anh đi công tác có một tuần thôi mà em vẫn dưng à. Không có nhớ anh hả? Tránh ra. Phải nịnh.